Chào mừng các bạn đến với kênh Sang. Hôm nay, chúng ta sẽ khám phá 10 loài động vật kỳ lạ nhất hành tinh, những sinh vật với ngoại hình độc đáo và khả năng khiến bạn phải kinh ngạc. Từ những kẻ tái sinh phi thường đến các sinh vật như bước ra từ phim viễn tưởng, mỗi loài là minh chứng cho sự sáng tạo vô tận của tự nhiên. Bạn đã sẵn sàng mở rộng tầm mắt và chiêm ngưỡng những sinh vật độc nhất vô nhị này chưa? Đừng quên like, subscribe và bắt chuông để không bỏ lỡ các video khám phá tiếp theo. Bắt đầu hành trình ngay thôi. Mở đầu là Axolotl, kỳ nhông nước Mexico với khuôn mặt luôn nở nụ cười, đôi mắt đen láy và vẻ ngoài dễ thương đến lạ kỳ. Dù được mệnh danh là quái vật nước, nhưng thực chất, Axolotl lại vô cùng hiền lành và thân thiện, khiến ai nhìn cũng phải mỉm cười. Đặc điểm nổi bật nhất của chúng là chiếc màng ngoài xòe như bom sư tử, giúp hấp thu oxy hiệu quả dưới nước. Những chiếc màng này không chỉ là công cụ hô hấp mà còn tạo nên vẻ đẹp độc đáo, khiến Axolotl trở nên khác biệt giữa muôn loài lưỡng cư. Điều đặc biệt nhất, Axolotl có thể tái sinh gần như mọi bộ phận trên cơ thể, kể cả tim, não và tủy sống, một khả năng khiến các nhà khoa học không ngừng kinh ngạc. Không chỉ dừng lại ở việc mọc lại chân tay, chúng còn có thể phục hồi các cơ quan nội tạng phức tạp, điều mà hầu hết các loài động vật khác đều không thể làm được. Khi mất một chi, tế bào tại vết thương biến thành tế bào gốc, bắt đầu quá trình tái tạo hoàn hảo, không để lại sẹo. Quá trình này diễn ra nhanh chóng và chính xác, giúp Axolotl luôn duy trì được hình dạng nguyên vẹn dù gặp phải tổn thương nghiêm trọng. Axolotl mặc hội trùng Nelteni, giữ nguyên hình dạng ấu trùng suốt đời, sống hoàn toàn dưới nước và thở bằng màng. Chúng không bao giờ trưởng thành hoàn toàn như các loài kỳ nhông khác, mà mãi mãi giữ lại nét ngây thơ, đáng yêu của tuổi nhỏ. Dù là thú cưng phổ biến, Axolotl ngoài tự nhiên đang bên bờ tuyệt chủng do ô nhiễm và xâm lấn sinh cảnh. Sự phát triển đô thị, nước thải và các loài ngoại lai đã khiến môi trường sống của chúng ở hồ Xochimilco, Mexico ngày càng bị thu hẹp nghiêm trọng. Chúng cần môi trường nước sạch, mát và ổn định, chủ yếu ăn giun, côn trùng nhỏ. Trong điều kiện nuôi dưỡng, Axolotl cũng rất nhạy cảm với chất lượng nước, đòi hỏi sự chăm sóc kỹ lưỡng để phát triển khỏe mạnh. Axolotl nhắc nhở chúng ta về sự mong manh của hệ sinh thái, một sinh vật với khả năng sinh tồn phi thường vẫn có thể biến mất vì tác động của con người. Nếu không có những hành động bảo vệ kịp thời, chúng ta có thể sẽ chỉ còn thấy Axolotl trong sách vở và phòng thí nghiệm. Khả năng tái sinh của chúng là chìa khóa mà khoa học vẫn đang tìm kiếm. Nghiên cứu về Axolotl có thể mở ra hy vọng mới cho y học tái tạo, giúp con người chữa lành vết thương và phục hồi các cơ quan bị tổn thương trong tương lai. Hy vọng nỗ lực bảo tồn sẽ giúp Axolotl tiếp tục tồn tại trong tự nhiên, để thế hệ mai sau vẫn còn cơ hội chiêm ngưỡng loài sinh vật kỳ diệu này trong môi trường sống hoang dã. Một sinh vật nhỏ bé, nhưng mang trong mình bí mật lớn của sự sống. Axolotl là minh chứng cho sự kỳ diệu của tự nhiên và tiềm năng chưa được khám phá của thế giới động vật. Hãy cùng bảo vệ những điều kỳ diệu này, để Axolotl mãi là biểu tượng của hy vọng, sự tái sinh và sức sống bền bỉ của thiên nhiên. Tiếp theo là sao la, kỳ lân châu Á bí ẩn của dãy Trường Sơn, Việt Nam. Phát hiện năm 1992, sao la gây chấn động vì là loài động vật có vú lớn mới hiếm hoi được tìm thấy cuối thế kỷ 20. Sao la có bộ lông nâu sẫm, vết trắng trên mặt và cặp sừng dài thẳng song song như kỳ lân huyền thoại. Chúng cực kỳ nhút nhát, gần như không ai từng quan sát được sao la ngoài tự nhiên. Mọi thông tin chủ yếu đến từ bầy Anh và lời kể dân bản địa. Mối đe dọa lớn nhất là bầy dây săn bắt trộm, khiến số lượng sao la chỉ còn vài chục đến vài trăm cá thể. Các đội tuần tra rừng đang ngày đêm tháo gỡ bay, cộng đồng địa phương được nâng cao nhận thức để bảo vệ loài vật quý hiếm này. Sao la là biểu tượng của sự hoang dã và thành công bảo tồn đa dạng sinh học Việt Nam. Chúng không phải thần thoại mà là báu vật có thật của tự nhiên Việt Nam. Việc bảo vệ sao la là trách nhiệm của tất cả chúng ta. Hãy cùng giữ gìn kỳ lân châu Á cho thế hệ mai sau. Rồi rừng già, chúng ta lấn sâu vào vùng Bắc Cực băng giá để gặp Narwhal, kỳ lân biển cả huyền thoại với chiếc ngà xoăn dài tới 3 mét, nổi bật giữa đại dương lạnh lẽo. Loài động vật này không chỉ gây ấn tượng bởi ngoại hình độc đáo, mà còn bởi những bí ẩn khoa học mà nó mang theo. Chiếc ngà thực chất là răng nanh phát triển quá khổ, chứa tới 10 triệu đầu dây thần kinh, hoạt động như bồ cảm biến khổng lồ giúp Narwhal cảm nhận nhiệt độ, áp suất và độ mặn nước biển. Các nhà khoa học tin rằng chiếc ngà này còn giúp Narwhal giao tiếp, tìm kiếm bạn đời và thậm chí phát hiện con mồi dưới lớp băng dày. Narwhal là thợ lặn cú khôi, có thể lặn sâu hơn 1.500 mét để săn cá bơn, cá tuyết và mực. Chúng có khả năng chịu đựng áp suất lớn và thiếu oxy trong thời gian dài, điều mà rất ít loài động vật biển khác làm được. Chúng di cư theo mùa, gắn liền với băng biển, di chuyển hàng trăm km để tìm kiếm thức ăn và nơi sinh sản. Tuy nhiên, biến đổi khí hậu đang đe dọa nghiêm trọng môi trường sống của chúng, khiến băng tan nhanh hơn bao giờ hết. Tiếng ồn từ vận tải biển và khai thác dầu khí cũng ảnh hưởng đến khả năng giao tiếp của Narwhal, làm gián đoạn các tín hiệu âm thanh mà chúng sử dụng để định vị và liên lạc trong vùng nước tối tăm. Narwhal là phần quan trọng trong văn hóa người Inuit, được săn bắt bền vững hàng ngàn năm. Thịt,
mố và ngà của chúng là nguồn sống quý giá, đồng thời gắn liền với truyền thống, nghi lễ và bản sắc của cộng đồng bản địa vùng Bắc Cực. Chiếc ngà từng là nguồn cảm hứng cho truyền thuyết kỳ lân, được các thương nhân châu Âu thời Trung Cổ săn lùng như báu vật. Ngày nay nó kể câu chuyện tiến hóa và sinh tồn kỳ diệu của loài vật này giữa đại dương băng giá. Bảo vệ Narwhal là bảo vệ hệ sinh thái Bắc Cực mong manh, nơi mỗi loài đều đóng vai trò quan trọng trong chuỗi thức ăn và cân bằng tự nhiên. Chúng minh chứng cho sự thích nghi tuyệt vời của sự sống trong điều kiện khắc nghiệt nhất, là biểu tượng cho sức mạnh và sự bền bỉ của thiên nhiên. Hãy cùng gìn giữ kỳ lân biến cá này, để thế hệ mai sau còn được chiêm ngưỡng vẻ đẹp kỳ diệu của Bắc Cực. Tiếp tục hành trình khám phá thế giới hoang dã thôi. Tiếp tục lấn sâu, chúng ta gặp bạch tuộc Dumbo, sinh vật biển sâu với cặp vây lớn như tai với bơi lượn duyên dáng ở độ sâu tới 7.000 mét. Cơ thể mềm mại, không xương cũng giúp chúng chịu được áp suất khổng lồ, và chúng không có túi mực vì bóng tối biển sâu không cần đến khói mù. Dumbo octopus săn mồi bằng cách lơ lửng trên đáy biển, dùng xúc từ tìm giáp xác nhỏ, giun và sinh vật không xương sống. Chúng nuốt chửng con mồi, tiết kiệm năng lượng trong môi trường khan hiếm thức ăn. Việc nghiên cứu chúng rất khó khăn, chủ yếu nhờ các tàu ngầm điều khiển từ xa. Dumbo octopus có thể sinh sản quanh năm, khác với nhiều loài bạch tuộc chỉ sinh sản một lần rồi chết. Chúng là minh chứng cho sự sống kỳ diệu ở nơi sâu thẳm nhất đại dương. Về ngoài ngựa nghinh giúp nâng cao nhận thức về bảo vệ hệ sinh thái biển sâu, hãy cùng khám phá tiếp những sinh vật kỳ lạ khác. Đến Madagascar, chúng ta gặp Ai, loài vườn cáo với đôi mắt to, tai rơi và ngón giữa dài dị thường. Ngón tay này là công cụ săn mồi độc đáo. Ai gõ lên thân cây, lắng nghe âm thanh, rồi dùng răng của đực lồ và luồn ngón tay vào mồi ầu trùng. Phương pháp này giống chim gõ kiến, là ví dụ điển hình của tiến hóa hội tụ. Do vẻ ngoài kỳ lạ, Ai bị coi là điểm gỗ ở Madagascar. Nhiều cá thể bị giết hại vì mê tín. Kết hợp với nạn phá rừng, loài này đang bị đe dọa nghiêm trọng. Các tổ chức bảo tồn đang giáo dục cộng đồng, bảo vệ môi trường sống và thay đổi nhận thức về Ai. Chúng là minh chứng cho sự đa dạng và sáng tạo của tự nhiên. Hãy bảo vệ những sinh vật độc đáo này khỏi nguy cơ tuyệt chủng. Trở lại biển sâu, chúng ta gặp blobfish, cá giọt nước nổi tiếng vì vẻ ngoài buồn bã. Thực ra, hình ảnh nhão nhoét chỉ xuất hiện khi blobfish bị kéo lên khỏi môi trường sống tự nhiên ở độ sâu 600-1.200 mét, nơi áp suất nước cực lớn. Cơ thể blobfish là khối gelatin nhẹ hơn nước, giúp nó lơ lửng mà không tốn năng lượng. Dưới đáy biển, blobfish trông giống cá bình thường, không hề xấu xí như trên cạn. Chúng là kẻ săn mọi thụ động, chỉ há miệng cho giáp xác nhỏ trôi qua. Blobfish, cái để hàng ngàn trứng và canh giữ tô, hành vi hiếm gặp ở cá biển sâu. Đánh bắt bằng lưỡi kéo đáy là mối đe dọa lớn nhất, khiến blobfish và nhiều sinh vật khác bị kéo lên và không thể sống sót. Câu chuyện blobfish nhắc nhở đừng với phán xét về ngoài và hãy bảo vệ hệ sinh thái đáy biển mong manh. Mỗi sinh vật đều có vai trò riêng trong tự nhiên, hãy cùng gìn giữ sự đa dạng này. Đến sa mạc Úc gặp Tawny Dragon, thần lần gai với bộ áo giáp đầy gai nhọn và khả năng uống nước độc đáo. Khi bị đe dọa, nó phô ra đầu da đầy gai để đánh lừa kẻ săn mồi. Màu sắc và dáng đi giật cực giúp nó ngụy trang hoàn hảo giữa cát đồ. Đặc biệt, giữa các gai là mạng lưới rãnh siêu nhỏ hút nước từ xương đêm hoặc vũng nước, dẫn thẳng đến miệng, giúp nó uống nước bằng cả cơ thể. Chế độ ăn gần như chỉ gồm kiền, mỗi ngày có thể ăn hàng ngàn con. Dù vẻ ngoài đáng sợ, thần lần gai rất hiền lành và sống đơn độc. Mỗi đặc điểm của nó là giải pháp hoàn hảo cho cuộc sống khắc nghiệt ở sa mạc. Tawny Dragon là viên ngọc quý của hệ động vật Úc. Sự thích nghi của chúng là minh chứng cho sức sống mãnh liệt của tự nhiên. Đào sâu xuống đất Bắc Mỹ, ta gặp chuột chủi mũi sao, loài động vật có vú với chiếc mũi hình ngôi sao 22 cánh siêu nhảy. Mũi này không dùng để ngửi mà là cơ quan xúc giác với hơn 25.000 thư thế cảm giác, giúp nó nhìn thế giới bằng cách chậm. Chuột chui mũi sao có thể xác định và ăn mới chỉ trong 8 giây, nhanh nhất thế giới động vật có vú. Ngoài đào hàng, chúng còn bơi rối, thậm chí ngửi dưới nước bằng cách thổi và hít lại bong bóng khí. Cấu trúc mũi cho phép quét rộng và tập trung vào điểm tiềm năng, giống như mặt người lấy nét. Chúng giúp làm tơi xốp đất, kiểm soát côn trùng, đóng vai trò quan trọng trong hệ sinh thái. Chiếc mũi sao là siêu máy tính sinh học, công cụ sinh tồn hoàn hảo trong bóng tối. Sự tiến hóa của chúng là kiệt tác của tự nhiên. Hãy cùng trân trọng những sinh vật kỳ lạ này. Đến rừng mưa Nam Mỹ, gặp ếch thủy tinh, loài ếch với làn da bụng trong suốt, lộ rõ nội tạng bên trong. Sự trong suốt giúp chúng ngụy trang lưng xanh hoa vào lá, bụng trong suốt làm mở đường viền khi nhìn từ dưới lên. Khi ngủ, chúng dồn 90% hồng cầu vào gần, tăng độ trong suốt mà không bị đông máu, bí ẩn y học đang được nghiên cứu. Ếch thủy tinh là những ông bố tận tụy con đực bảo vệ chung trên lá, giữ ấm và xua đuổi kẻ săn mồi. Nòng nọc nở ra rơi thẳng xuống suối bên dưới.
Loài này rất nhạy cảm với biến đổi khí hậu, nạn phá rừng và nam chitrit gây bệnh chết người. Sự hiện diện của chúng là chỉ sổ cho hệ sinh thái lành mạnh. Ếch thủy tinh không chỉ kỳ lạ mà còn là nguồn cảm hứng cho khoa học. Hãy bảo vệ những bí ẩn tuyệt vời này, cùng tiếp tục khám phá. Quay lại vực thẳm đại dương, chúng ta gặp cua Yeti, sinh vật kỳ lạ với càng và chân phủ lông trắng như người tuyết, nổi bật giữa bóng tối sâu thẳm. Cua Yeti sống ở độ sâu hàng nghìn mét, nơi ánh sáng mặt trời không thể chạm tới và nhiệt độ cùng áp suất cực kỳ khắc nghiệt. Những sợi lông dày đặc trên càng và chân là nơi sống của vi khuẩn giang sòi. Cua Yeti canh tác vi khuẩn bằng cách vây càng trong dòng nước giàu hóa chất từ miệng phun thủy nhiệt, tạo điều kiện lý tưởng cho vi khuẩn phát triển. Đây là một chiến lược sinh tồn độc đáo, giúp cua tận dụng nguồn năng lượng hóa học dồi dào dưới đáy biển. Vi khuẩn là nguồn thức ăn chính của cua, tạo nên mối quan hệ cộng sinh độc đáo. Cua Yeti không chỉ ăn vi khuẩn mà còn bảo vệ và nuôi dưỡng chúng, hình thành một vòng tuần hoàn dinh dưỡng khép kín giữa hai loài. Sống ở nơi nước cực nóng, độc hải, hệ sinh thái quanh miệng phun dựa vào hóa tổng hợp thay vì ánh sáng mặt trời. Ở đây, sự sống phát triển nhờ các hợp chất hóa học như hydrosulfur, tạo nên một thế giới hoàn toàn khác biệt với mặt đất. Cua Yeti hoàn toàn mù, không có mặt, và phải dựa vào cảm giác hóa học cùng xúc giác nhạy bén để tìm kiếm thức ăn và tránh nguy hiểm trong bóng tối vĩnh cửu. Từ khi phát hiện năm 2005, nhiều loài của Yeti khác đã được tìm thấy ở các vùng biển sâu khác nhau trên thế giới, từ Thái Bình Dương đến Nam Đại Dương, mở rộng hiểu biết của chúng ta về sự đa dạng sinh học dưới đáy biển. Mỗi loài có sự thích nghi riêng, ví dụ loài ở Nam Cực có lông ngắn tập trung ở bụng để giữ ấm và bảo vệ khỏi môi trường lạnh giá, trong khi các loài khác lại phát triển lông dài hơn để tối ưu hóa việc nuôi vi khuẩn. Cua Yeti là biểu tượng cho khả năng thích nghi phi thường của sự sống ở nơi khắc nghiệt nhất, nơi mà hầu hết các sinh vật khác không thể tồn tại. Những phát hiện về của Yeti mở ra cánh cửa mới cho hiểu biết về giới hạn sự sống trên trái đất, và thậm chí gợi ý về khả năng tồn tại sự sống ở những nơi khắc nghiệt ngoài vũ trụ, như các mặt trăng băng giá của sao Mộc hay sao Thổ. Hãy cùng trân trọng những phát hiện kỳ diệu này, bởi chúng nhắc nhở chúng ta rằng sự sống luôn biết cách vượt qua mọi giới hạn, dù ở bất cứ nơi đâu trên hành tinh xanh này. Vậy là chúng ta đã khám phá 10 loài động vật kỳ lạ nhất hành tinh. Mỗi loài là minh chứng cho sự sáng tạo vô biên của tự nhiên. Chúng không chỉ kỳ lạ mà còn đóng vai trò quan trọng trong hệ sinh thái và truyền cảm hứng cho khoa học. Hãy cùng bảo vệ sự đa dạng sinh học quý giá này. Bạn ấn tượng nhất với loài nào? Bình luận bên dưới nhé. Đừng quên like, share và subscribe để không bỏ lỡ những hành trình tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại.